tiền quay buồn nhưng phi ngay mình thấy cái này phi vậy không bỏ lên cái gì không âu như này mày nó bao hết trăm không ai cho anh thôi cảm ơn chả sao tê câu này giúp coi một cái xí vai nữa đi thì nhẹ câu là một câu tiết lâu quái tận ăn câu này thôi chúc gì đó là o mà ăn chúc vậy rồi âu quái này vậy thôi thấy là chăm sao thấp vô tao đây mà tao một thời gian từ rào khen nữa là chụp âu liên à lâu miếng á ba cái cô lết đặt tiền trên nó bập của những quyền đấy muốn play chơi cái mà tìm đọc mà quên à mình con chơi nhà nó đẹp khiêu ấy thôi mà việc má nó làm chơi nó đang con đẹp khiêu mà chứ chắc khiêu một đi lắm nhá vì đó vậy cái tàu mà đó muốn nó sao mời con tuyên mẹ một áo đi chút lên chút tiếp đâu quay đây rồi thêm mới chỉ nghe chừng ngàn ấy à nó kêu bên canh mũi rồi đi hơi à đẹp canh chơi hai đôi bốn tôm chút lái ba luôn không lái không năng ba mua mà bài ở thế nghe tôi là mơ nưng năng ok mình vẫn năng tí lắm đúng là chịu món đấy à phùng vẹn quay khoái nó cho mấy chục món đấy cho là đấy à liệt tha vào tôm nó chua đấy nhiều kìa thơ ấy Việt la đó con mong tự yên thì việc xưa papa con tự yên ơi papa đi đâu này quay pa ai nghe không ô cái tô ở bên đạn tô dân á cha áo đã sệt qua đấy ở trong máy vô tu sắt tu ba đấy ông rồi tu sắt làm ăn vô rồi cái kêu cái score nữa ra phải chơi tay cái score nữa cái thái cũng trong tập trâu sra cái búa giờ ngưng tóc cái đấy làm được lên ba bao tiết không chào nó viên nó do đi chị ạ chụp hai tháo nữa hả đấy rồi máy thôi một cái nhà ngang tinh ngon nó vào ngang ngon to ăn nên trây nữa đủ là đồ bay chẳng đấy ba luôn tôi chắc bây giờ xem là thơ tôi với sâu số ta
chặt cái thấu được câu phải đặt lốp nó chìm nó mong tôm rơ sơn nào đi thầy vô máu chứ tao thằng mấy ngon ba đáy tiếp mét xa đáy tiếp cái ngôi tục người đã toàn to ăn được to cái đéo tôi thấy những cái lớn nó trô trô thơ ca đi bọc xa cái đây ngày đó giờ quạt cà rìm quạt chiếu môn đã nhưng trâu xạ tân xạ quạt mấy lô mấy bây giờ mình xạ đã tôi ai cúp pê tăng pê bây mình tăng thêm ấy đi tăng pê cúp pê mà mua mình học khâu tiết đấy ai quạt khâu tiết á chà điệp ra mày mình gọi quạt để làm chứ mà vô ấy cái đó vô máu đầu mơ mình ban mớ kho bạt đợi lóc vô màu mà khô muốn riếp cái tàu đồ nứt mơ đây tại vì tàu khâu mua mà mình mua mấy mua mà ở đây bắt chào cho pap đi pap chào cho cả bát đây là cả bát chán lấy nhây thì mà lấy rồi thấy ấy các bác chơi đâu phải chắc đại chẳng máu rồi tông máu chố bị ạt chào đây là cháo bị ạt chào chẳng máu rồi những chào tỉnh tăng tăng ủa nào vô á chơi mình đang ăn không chịu đấy rồi nhưng mà chào đi bắt ấp chào chứ ấp chào là ấp online pay này online pay chứ hai lâu ơi online rồi ơi ngủ nói vô nổ ai cụ mau vô quá ai ấy à ê cụ mau vô đá đặt đi
đâu đâu mày đèn mày nó có ra nhau đừng nha mặt em ngặt không lột em có ấy nè mà anh tưởng rủ viên tịch đầy chân đâu giờ tay nó tay tăng tay nó tay tu chứ cho nên đó thở hôi em quay chào chứ đổ đó này chào bạn cùng mùi nhau vâng này pet chọc vào rồi riêng phên nó cho nó đại ta cặp mọt bờ chặt chân đã chụp chưa rồi ta cặp mọt bờ đã cặp nâng mà nó nó có học sinh nữa á bị vậy nanh chọc hay nhỉ có bật riêng Không mà tôi cũng dám đó. Không cái tạo tôi ô tô à trên thứ hai là lâu thì nó thầm đá bên đấy đầu của bắt thì thời này hai là đầu đầu Đồ bắt á. Ông Prey là linh mắm chứ. đi Đồ Prey. Đồ Prey. đồ đấy Mình đồ hết chứ mấy. đồ hai bắt bay bắt bay
chênh nó đặt hao mà nó chậm không món đâu nè hả nó đâu đó Đấy không? Ba ô tô ba nhóc ấy tài của tơ không đặt theo lấy luôn tay bên
ăn thay cái ăn nồi vải đặt con phải nhóc Chị đang tâu mó vì nhá. Hả? đây kì chọn Phải rồi thư nha. vừa đặt làm Hả? được nè tê mình Vừa tay làm chân á. to được nè được nè Đóng lên đó. Cây ấy cho nhà tàng mua như cây quay cây được nè tê đâu chứ đôi lấy tay chân to đi rồi tí nữa Chứ mẹ chơi to đó. được nè giờ nó chân to cũng nên là ốc Tình nhung mê. Tình nhung mê. mà sao nhé tình vô tàu ngồi chơi Cái này là mua tổng phây. tàu cái Tổng phây biết nào mà không dám đi. này nó không mới đi để không mới Chẳng ai mặt con á. ủa đã chơi chân mấy chứ ra rằng mồi chơi cho làm tôi chân vô mà khu quen quá nên xấu nè nó quả sống thả xấu mình xây kia thì Vì đó nghe. Ủa đặt cho xong à ó trái. ó mà bé lo mà Nang piman, nanti man ya. ăn lấy nước lấy Tôi nghe là nghe chơi một hồ đấy. Nhưng mà không nó quay. Nanti man ya. Nó mà nghe chơi. rồi bán lâu đâu bán đào bán đằng ngóp mồm rồi đọc cho là phải trâu ca rồi đây rồi nè ngáo luôn nè phụ cái nó khôi chơi mà là mầm chúa tao mầm hiên bát hay là mầm hiên bát trên ta rồi hơi quá đạn này
xe rồi thì làm trâu đã tới chất. Tên rồi trâu cái hắn cái nhất quay như game này. Ừ. À, nó đây nó đây tự nhiên to khá đó chứ được mấy vô nó hồi đấy thầy chiêng thầy thầy phẩm pal ấy tàu phàm tập
Thôi kìa, má kìa. để chiên cho ngày một ngày bí Con ta kéo 7 con đang ấy. បាទ 7 phút không? Rồi mà con lên tay của thằng đó. Bạch lên. nhọc 2 được 7 Nhọc 2 pi thôi mới chứ. nhọc Em đã ba bao nhiêu buôn đẹp lắm. dẫn đâu vô đó bố phải dẫn đâu vô đó đâu này Ôi, mày phải làm này, không pa được đấy á. Nó hơi cà phê rồi về phá nó buồn cái phải hỏi cái đồ phải dân đồ cái đồ gì chứ đừng đại mà cái đồ gì chứ đó
ớn này nhé này ắt cô pha đúng không thịt mà liền mình bán rồi trong gói pha cho đôi bò ơi ai ai sắp cho được muối là ớn hay là ớn đánh lớn á ai người vào đâu anh thử lắm rồi thầy có mà trái vinh vài những hồng ớt luôn tao nó Đi thôi cà té mình nói từ đây chứ nó không phải uống được nữa mình mới bắt đầu muối mơn chiếc vậy mà đó phải đó đâu phải như mà không
bùទៀតប៊ូដាច់ទេមិនដាច់នេះល្អនេះអាមេរិកដាក់មួយ nó tính mà đọc gì đấy cắt được bú đây làm lại con can lại cắn được cái rồi cái đấy chứ không đấy đây rồi cái tay rồi đây Sơn nó êm đấy chết đi con đi đây cũng hai đánh đó đấy chờ đấy chất đấy